Xin chào các bạn, chào mừng các bạn trở lại với podcast 8 với Tâm. Cảm ơn các bạn đã lựa chọn podcast này giữa hàng cái podcast ngoài kia. Ở 8 với Tâm đúng như tên gọi các bạn là một cái podcast mà Tâm sẽ mời những bạn khách mời rất đáng yêu đến để cùng làm gì ạ? Để cùng tám những câu chuyện rất đời thường, những câu chuyện rất là phụ nữ, những câu chuyện thời sự, để có những cái góc nhìn đa dạng hơn, để từ đó mình có thể có những cái những cái sự thấu hiểu hơn dành cho nhau, dành cho những cái vấn đề mà nó đang nhức nhối hoặc là nó rất là hấp dẫn ở ngoài kia. Hôm nay Tâm có khách mời đó chính là Xoài Non. Hello mọi người, mình là Xoài Non. Hôm nay là một cái chủ đề rất là thú vị đối với Tâm. Đó chính là chủ đề nên cưới chồng sớm hay muộn. Tâm nghĩ Xoài Non là một khách mời rất là phù hợp cho chủ đề ngày hôm nay đúng không các bạn? Và câu hỏi đầu tiên Tâm rất muốn hỏi nãy giờ đó chính là điều gì ở Semesis mà em nhìn một cái mà em biết đây là người chồng của mình? Đâu em đâu nghĩ vậy đâu. Đúng rồi. Em không có nghĩ đâu. Ủa gì hả? Ban đầu ý là kiểu mọi người trên mạng ấy, mọi người nói chồng em là kiểu bad boy ấy. Thì em kiểu nhìn vào em cũng thấy bad boy thật. Cái xong rồi kiểu em cũng nghĩ là kiểu làm anh em thôi, kiểu anh em trong nghề với nhau thôi. Cái tự dưng đâu ra cuộc đời vồ vập cái quen nhau. Quen nhau xong chắc rơi vào khoảng tầm 3 tháng quen nhau ấy là bắt đầu em mới biết là kiểu người này chắc chắn là sẽ là chồng của mình. Wow, 3 tháng quen nhau hả? 3 tháng cũng là cũng được gọi là sớm, Dạ đúng rồi, sớm đúng ấy. không? Vậy thì là trong cái thời gian 3 tháng đó vì sao em lại thấy là Semensis là chồng của mình? Em không biết nữa nhưng mà ý là cái kiểu cái cảm giác mà lúc đó là hai vợ chồng đang kiểu buổi tối đó là cũng xin ba mẹ qua cũng qua chơi qua chơi xong Chơi kiểu mà chơi gì vậy? thì kiểu Chơi hai vợ chồng ngồi xem stream ấy. ngồi Cái xem xong rồi stream. ngồi xong rồi tự dưng hai vợ chồng tự nhìn nhau cái bảo là lúc đó tự dưng tự quay qua bảo là sao anh có cảm giác em sắp ý là em sẽ là vợ của anh. Thì lúc đấy em cũng đang tính quay qua em bảo là ủa sao em có cảm giác anh sẽ là chồng của em. Thì đó là đúng 3 tháng là hai vợ chồng có nói với nhau câu đó. Đấy. Xong mấy tháng sau là đính hôn chị ạ. Là coi như là khoảng thời gian từ lúc ngày đầu tiên chính thức quen nhau cho tới cái ngày mà đến hôn là chỉ dưới 1 năm. Dạ dưới 1 năm là Wow. từ quen nhau từ ngày 14 tháng 2 là rơi vào 14 tháng 2 là khoảng tầm ngày 10 mình đính hôn ngày nhiêu ta? Khó quá vậy. Chết, cái này là về bị giận chắc luôn. Ngày 16 tháng 11 là đính hôn hay sao ấy. Như là wow. Là có chừng 9 tháng thôi. Dạ đúng rồi. Wow. Hay nhờ. Nhưng mà kiểu là kiểu như chỉ có tin là duyên số chứ em với chồng em là do là kiểu dạng là duyên số á, là kiểu hai người là hai cuộc sống khác nhau luôn mà tự nhiên là vô tình gặp mà kiểu vô tình kiểu gặp nhau ở trong một sự kiện mà lúc mà em kết bạn với chồng em á thì chồng em cũng làm kiểu dạng là nhiều người kết bạn quá cái xong cũng bình thường là sẽ không bao giờ kiểm tra thế tự nhiên lại hôm đấy lại là không bạn chung không gì hết trơn mà trong đó là chồng em gặp em vào cái lúc mà tóc em màu đen mà cái avatar của em lại là màu vàng. Chồng em lại ấn vào cái Facebook của em để coi thì lại nhận ra em xong rồi nhắn tin liền cho em. Đó. Thì đó là kiểu duyên số mà chồng em bảo là kiểu bình thường anh sẽ không bao giờ đi sự kiện này, cũng không bao giờ coi người ta kết bạn Facebook mà kiểu là đúng vào em á thì lại coi. Chị nghĩ là cũng là duyên số đó, duyên số. Giống như có những cái trường hợp là gặp nhau như thế nào đó chính là tự nhiên ngày hôm đó nổi hứng đi một con đường khác và gặp nhau. Ví dụ như vậy. Hoặc là một cái bạn đó vô tình thì ngày hôm đó tự nhiên nổi hứng ra đó chỗ đó ngồi và tự nhiên chồng hay là người yêu đi ngang qua thì đó là duyên số. Và chị cũng nghĩ quen là duyên số mà hay ha, tức là ý là ví dụ như là chị cũng hiểu một phần là duyên số là nhìn cái là đây là chồng mình nè, đây là vợ mình nè. Nhưng mà phải có những gì đó của anh Semesis mà em cảm thấy là em sẽ không tìm được ở bất kỳ người đàn ông nào khác không? Nếu mà như vậy thì em nghĩ là chồng em thật. Chồng em kiểu thật đến mức mà kiểu dạng là hơn chứ thật nữa em không No filter luôn á. đúng không? Không cái gì ý là kiểu không cái gì ý là một là một hai là hai luôn. Kiểu dạng là chồng em sẽ luôn nói thẳng thì đó là cái mà em kiểu em thấy kiểu em tin ở Hiếu nhiều. Wow. Nếu mà như vậy á mà em nói chồng em thật nhưng mà em cũng sợ, em có sợ là những cái người ta nói trên mạng là chồng em là bad boy đó là nó cũng là thật không?
Thì ban đầu em cũng sợ, nhưng mà, kiểu, em khi mà thời gian mà Hiếu cua em ấy, là thời đó là hai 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 người cũng cũng có nhắn tin qua lại vui vẻ. Thì thì là từ tháng, 11 11 cho đến tháng 2 á, là trong khoảng thời gian đó là, kiểu, trước đó là Hiếu là bị mất cảm giác với phụ nữ luôn á, là chồng ý là, kiểu, cái kiểu mà dạng là, kiểu, không có bị, kiểu, dạng muốn yêu người Ừ. yêu thêm nữa, là, kiểu, dạng chỉ muốn là, kiểu, độc thân vậy thôi. Ừ. Cái xong rồi tự nhiên gặp em thì, kiểu, dạng lại dành thời gian quan tâm đến em nhiều hơn, mà, kiểu, kể cả việc em đi quay hay là như thế nào đấy thì luôn quan tâm đến em và luôn ship đồ ăn đến cái chỗ quay cho em ăn. Nhưng mà hông có đến đưa tận tay nha, cũng Không hơi không chê đến điểm được, đó, đúng không? cũng hơi chê đó, cũng ở nhà chơi game đó, nhưng mà Nhưng mà cũng lúc đó là Sơn Minh Sách nổi tiếng rồi, đúng không? dạ, đúng Thì rồi. đến trường quay cũng sẽ hơi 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 ngại chứ hả? Hông, Nhưng mà thật ra chứ là chồng em lười chứ hông gì chứ, lười thôi hả? khúc đó chồng em À, lười nha, không khen được nha. ôi, Nhưng mà không khen luôn nha. rất là quan tâm em, đến kể cả cái việc mà em ngủ á, em hay bị gặp ác mộng ấy, thì em rất là sợ bóng tối, mà em ở chung với dì em nữa, thì, kiểu, dì em hay tắt đèn, mà em thì em ngủ phải mở đèn. Xong rồi cái, em hay call với Hiếu thì em cũng sợ làm phiền với Hiếu, thì Hiếu mới nói là "Không, em có thể gọi anh lúc nào cũng được, lúc nào anh cũng sẵn sàng để nghe em." Thì tối nào cũng canh em ngủ. Đấy, thì 11 Ồ! tháng 2 người ta đi chơi với bồ, còn tụi em hai đứa ấy đi chơi chung với nhau, xong rồi tự dưng quen nhau thôi. À. Nhưng mà 14 tháng 2 là Hiếu tức là nếu mà hai người bạn với nhau thì cũng hơi khó rủ nhau đi chơi 14 tháng 2, đúng hông? Hông, cũng có, kiểu, mập mờ, À, cũng ô thì ý kê. là tự nhiên thấy người ta quan tâm mình quá, Ừm. thấy, kiểu, người ta quan tâm mình quá trời luôn. Mà trong cái đó là, lúc đó là có một lần là Hiếu nói với em á là Hiếu chuẩn bị đi qua nước ngoài ở, kiểu, một thời gian ngắn. Cái, xong rồi cái em mới nói là "Thế thôi hai đứa đi ăn." Đi ăn xong cái, lúc mà đi xuống dưới sảnh mà đi dạo á, chồng em quay qua hỏi em vầy nè: "Em làm bạn gái anh nha." Cái em bảo: "Thôi em hông làm bạn gái anh đâu." Cái, xong rồi ả Em ta làm vẫn vợ anh thôi. hông, hông, Hông hông hả? Hông ơi, á hả? nó sợ lắm lúc đó. Em chưa bao giờ cuộc đời em nghĩ là em lấy chồng vào lúc mà em, có 17 tuổi á chị. Ừm. Trời ơi, lúc đó em còn bé xíu à. Mà lúc đó trong đầu em mindset em là chắc phải khoảng tầm 30 tuổi em mới lấy chồng á, Ừ. em nghĩ em cuộc đời em sẽ là em đi chơi, em vui vẻ, xong 17 tuổi em lấy chồng. Thì em có nghĩ bây giờ nếu em suy nghĩ lại em thấy hối hận về cái điều đó hông? Dạ hông chị, em Hông, sướng lắm đúng hông? chị. Sướng, đúng hông? Lấy chồng là một cái gì đó nó thay đổi cuộc đời em mà. Nhưng mà ví dụ sẽ có nhiều người hỏi là 17 tuổi lấy chồng thì sẽ hơi sớm, bởi vì là sẽ cần nhiều trải nghiệm, cần quen nhiều người, Ừm. cần, cần biết cơm nguội trước khi ăn, xôi hào hải vị. Ờ, đại khái là đại khái là cần được đi chơi nhiều hơn và được trải nghiệm nhiều hơn á. Thì em thấy sao? Em thấy là năm 17 tuổi của em đã đủ trải nghiệm để em cưới Hiếu chưa? Hông, 17 tuổi em ở nhà, ba mẹ em được đi đâu đâu chị. Em lấy À, chồng em được đi chơi nhiều hơn, chồng em dẫn em đi chơi. những người khác á là được trải nghiệm xong rồi mới đi cưới chồng, còn em là cưới chồng thì mới được trải nghiệm, Dạ, đúng hông? dạ đúng rồi, tại Ờ. ba mẹ em cũng, kiểu, hơi khói, với lại là, kiểu, công việc của ba mẹ em không không phù hợp với cái việc mà, kiểu, đi chơi nhiều ấy, là Ừm. chỉ, kiểu, có ngày Tết thì mới được đi thôi, nên thành ra là cái việc mà để có một cái sự trải nghiệm nhiều thì em lại không có. Nhưng từ khi mà em quen chồng em ấy, thì, kiểu, chồng em cũng đưa em đi chơi nhiều nhiều hơn, cũng thích. Nhưng mà trước chồng em là có những mối tình gà bông nào hông? Hay là chồng em, giống như, kiểu, mối tình đầu xong rồi gặp nhau cưới luôn? Dạ hông có, cũng có chứ Ừ, chị, đấy, em dễ gì. vậy là cũng có trải nghiệm, Dạ, cũng có trải đúng nghiệm sương hông? sương á, Sương sương, sương vui sương. vẻ sương sương, Dạ, đúng rồi, nhưng mà gà bông hông mà. gà bông, Dạ, chị cũng nghĩ là cỡ tuổi khoảng cấp 2 cấp 3 thì thường gà bông. dạ. Cho nên khi mà em gặp Hiếu một cái em cưới thì chị cũng hơi ngạc nhiên, tại vì là, thường á, thông thường thôi là mọi người sẽ gặp người này người nọ, quen người này xong, yêu dữ lắm, yêu đập đầu, xong rồi đau khổ chia tay, xong bắt đầu quen một người khác, xong rồi quen người này cảm thấy không hợp, rồi này nọ chày chật, ta nói là qua bao nhiêu, rồi như là Đau sóng đớn, gió đau đau đớn, đớn. thì gặp một người Ừm, thì là sẽ đôi khi là trời ơi, người này có những cái mà mình cần, một, hoặc người này là cái mà trong cái thời điểm đó mình cảm thấy mình cưới đúng thời điểm thôi mà cũng không có yêu gì lắm á, thì chị cũng có thấy một số trường hợp như vậy. Cái thứ ba là, giống như, kiểu, mình không, anh này yêu mình quá thôi mình thấy cũng được, thôi mình cưới đại đi, tới tuổi rồi, kiểu, giống giống như ừm, vậy.
Thì cho nên em cưới chồng năm 17 chị cũng thấy giống như là em skip qua hết tất cả những cái mà chị mới vừa kể luôn á, là em nhảy thẳng từ gà bông sang tới cưới chồng luôn. Dạ đúng rồi. Thì rất là nhiều người, thật ra cũng rất là nhiều người muốn được như em, tại vì người ta trong cái quá trình người ta tìm kiếm á, người ta rất là mệt mỏi. Em chỉ thấy như vậy là em may mắn đúng không? Em cảm thấy em may mắn đúng không? Dạ đúng rồi, em may mắn, mà chồng em cũng nói là em may mắn khi gặp anh. Chồng nói vậy tự tin lắm. Nhưng mà thật ra là kiểu trước khi mà em quen Hiếu, em cũng quen với nhiều người kiểu không được ok lắm ấy. Nhưng mà khi mà em quen Hiếu thì kiểu bản thân là Hiếu không không bao giờ ép em làm một điều gì đó mà em không thích cả. Lúc nào cũng tôn trọng đến em. Và thật sự luôn là hồi mà Hiếu mới quen em ấy, Hiếu tôn trọng em rất là nhiều. Kiểu em còn bé mà thì người ta cũng tôn trọng em. Thì kiểu đó là cái mà em nghĩ đây là một người đàn ông tốt. Nhưng mà lúc em cũng không suy nghĩ gì nhiều hết. Nhưng mà càng quen đi thì em càng thấy người này người ta kiểu người ta lo cho em nhiều hơn là việc người ta chỉ vì quen em. Bởi vì là kiểu mọi người bảo là quen vì kiểu con gái kiểu trồng rau trồng đây kia thứ đó. Cũng hay ha, thú vị. Vậy chứ khi mà em cưới chồng á thì là có những cái gì liên quan tới chuyện cưới chồng mà em cảm thấy là em sẽ muốn khuyên tất cả mọi người là cưới chồng sớm đi, có không? Trong trường hợp của em. Trong trường hợp của em hả? Cưới chồng sớm hả? Tức là ví dụ như là bình thường mọi người sẽ hay khuyên người khác là thôi chơi đi, từ từ hãy cưới chồng cho sướng đi. Nhưng mà trong trường hợp của em á thì em sẽ khuyên mọi người ngược lại, thì là những cái quan điểm của em về việc cưới chồng sớm là gì? Cưới chồng sớm có người chiều chị, có người ý là thật ra là kiểu nếu mà lấy chồng đúng người á thì kiểu cái người ta sẽ ở nhà người ta đợi mình nhiều ấy. Với lại là kiểu em cảm giác như là kiểu dạng là khi mà em lấy chồng ấy thì kiểu sẽ có người lo cho em nhiều hơn. Và kiểu dạng là sẽ có người kiểu gọi là ta kiểu dẫn dắt mình đi ấy, kiểu mình có một nơi để mình nương tựa ấy. Đó. Wow, trời ơi, dễ thương vậy trời. Thật sự là chị không có nghĩ là chị sẽ được nghe những câu trả lời giống như vậy. Tại vì là thường là chị sẽ expect là sẽ nghe những câu giống như kiểu thực ra á chị, em nếu được suy nghĩ á, em nghĩ em chả không có cưới Hiếu sớm gì đâu, hay là cưới về rồi Hiếu này Hiếu nọ lắm chị ơi. Cho nên chị sẽ tưởng tượng gì vậy thôi rồi. Chị không có nghĩ là em sẽ trả lời cho chị những cái câu trả lời mà nó siêu là cổ tích, mà siêu là đáng yêu luôn á. Thực sự Em cũng may mắn thật ra là tại vì em lấy chồng thì chồng em bao dung, với lại chồng em kiểu nghĩ cho em rất là nhiều. Kiểu chồng em kể cả những cái việc mà có những cái hành động của em á, em bị kiểu con nít ấy, thì chồng em cũng bảo là anh cũng đã từng trải qua cái khoảng thời gian như vậy rồi và anh hiểu được cái suy nghĩ của em, nên là anh không trách em, nhưng mà anh mong là em sẽ hiểu những điều anh nói. Đó, chỉ vậy thôi. wow. Hiếu cách em bao nhiêu tuổi? Anh Hiếu cách em 13 tuổi. 13 tuổi. Ồ, thì đúng rồi. Vậy là anh Hiếu giống như là nói chung là vừa chồng nè, vừa người yêu nè, bao như một người anh, đúng không? Một người anh, một người bạn thân. Ồ, đó là quá quá tuyệt vời nhờ. Em có nghĩ lấy chồng sớm là bỏ cuộc chơi không? Dạ không chị, em lấy chồng em đi chơi nhiều hơn. Tại vì kiểu dạng thật ra là em với Hiếu ấy kiểu chơi cùng hội bạn bè luôn ấy, kể cả là bạn bè em có qua chơi thì anh Hiếu vẫn đi ra tiếp tiếp đó. Nói chung là kiểu kể cả là nhiều khi là tổ chức đi du lịch chung á là cũng rủ chồng thì chồng vẫn đi luôn. Thì em thấy không nghĩ cái việc mà lấy chồng xong là từ bỏ cuộc chơi đâu. Tại vì xung quanh bạn bè em nhiều người cũng lấy chồng ấy, thì mọi người vẫn đi chơi chung với nhau rất là bình thường, và mọi người đi chơi chung thêm một hội luôn ấy. Hay quá hả? Hình như chị nghe nói là Hiếu còn là cho tiền em đi chơi, cho tiền đi chơi giùm đi nữa mà, phải không? Dạ đúng rồi, là kiểu nhiều khi mà ý là kiểu có một khoảng thời gian á em bị kiểu ở nhà em không có chịu đi đâu hết trơn á, thì chồng em bảo chơi làm ơn năn nỉ đi chơi giùm cái đi ra ngoài giùm cái đi. Bảo là tiết tiền thì anh cho em tiền em đi. Đến mức như vậy là kiểu tại vì bình thường em mà ở nhà là em lười không có giờ đi đâu hết trơn á, mà em ở lâu quá thì ổng lại cảm thấy là kiểu em chỉ cứ bị kiểu xoay quanh cuộc sống trong nhà thôi á, thì ổng cảm thấy là như vậy thì sẽ cảm thấy là vợ mình sẽ rất là buồn và nhiều khi là mình sẽ bị tiêu cực ấy, nên là bảo là đi chơi đi, không thì đi shopping đó. Trời ơi, Cũng hơi chiều vợ chút. không, cái đó không có chút đâu. Cái đó là rất nhiều nha. Khi mà em còn nhỏ như vậy á, mà em đã tại vì thực ra là chồng cũng liên quan tới trách nhiệm á. Dạ.
Thì em có cảm thấy là ở cái độ tuổi nhỏ như vậy mà em phải gánh một cái trách nhiệm quá to lớn trên vai không? Tại vì để mà xây dựng một gia đình nè, xây dựng tương lai gia đình, rồi hai bên nội ngoại vân vân này kia, thì thường là mọi người sẽ cảm thấy là đó là một trách nhiệm rất là lớn trên vai một cô gái còn nhỏ. Thì em có thấy gì không? Dạ không chị Không. ơi. Thật ra là tại vì á bên nội ngoại á rất kiểu dạng là bên chồng với bên em á là kiểu mọi người không có bị kiểu đặt nặng vấn đề là kiểu em phải như thế này hay là như thế kia, chỉ là kiểu là sống em kiểu lễ phép hiếu thảo là được rồi. Còn mọi người không bắt em làm gì cả, kể cả nhiều khi mà ví dụ như là những cái ngày lễ Tết đến này kia thứ ấy, thì mình kiểu mình mới về làm dâu mà cái thế là em kiểu mua quà cáp mang đến, xong trời ơi mua làm cái gì vậy, thôi đừng có mua. Xong rồi kể cả kiểu ở nhà mẹ chồng em với lại bố chồng em cũng rất là thương em, thì nhiều khi mà em ngủ đến trưa chiều em hay làm khuya ấy, xong rồi em ngủ đến trưa chiều mẹ chồng em làm đồ ăn cho em, xong mà mẹ ghi lại ở trên bàn ấy, mẹ bảo là ê ăn thì luộc lại hay là nấu lại nha. Ghi nốt lại. Dạ đúng Trời rồi, ơi, đáng yêu vậy trời. dễ thương Quá quá đáng yêu luôn á, thật mà sự. kiểu em không có bị áp lực, không có bị áp lực gì mà kiểu phải làm dâu hay phải như thế nào hết. Mà hồi xưa ấy em trước khi mà em lấy chồng ấy em bị sợ, em nói em hay nói mẹ em lắm. Mẹ chồng em á là hồi xưa trước khi con lấy chồng á con sợ là con lấy về nhà chồng mẹ chồng ghét con, mẹ chồng bắt nạt con, nhưng mà tự nhiên con về con mẹ thương con quá, giờ sao? Giờ sao thì đó là con phải về sớm thôi đó. Đó, hay quá ha. Thôi mẹ chồng em bảo thôi ngủ đi, đừng có dậy. Mẹ chồng em vậy á mà mẹ em đâu có, mẹ chồng em mà không có cho em nấu ăn. Vậy á, không biết sao. Lam có ở chung với ba mẹ chồng không? Dạ không. Hai vợ chồng ở riêng đúng không? Dạ. Hai vợ chồng mà ở riêng với nhau á, thì ví dụ những cái lần mà cãi nhau á, thì có ai đi về mét ba mẹ chồng hay ba mẹ vợ không? Có. Em mét ai? Em mét mẹ chồng em. Em mét mẹ chồng em, còn chồng em về mét mẹ em. Hay quá. Rồi xong rồi ai bên ai, hoặc là giải quyết như thế nào? Bình thường em về em sẽ mét mẹ em trước. Em mét mẹ em trước để em chặn đầu đã. Để em lấy được sự thương cảm với lòng em. Thì kiểu bình thường là khi mà xảy ra vấn đề đúng không, em sẽ là đi tí lê cho mẹ chồng em trước. Xong cái em nói mẹ con mách mẹ cái này xong rồi kiểu mẹ về mẹ dạy hiếu đi, mẹ rất là hư luôn, suốt ngày bắt nạt con làm con buồn rồi này kia thứ. Cái mẹ bảo mày làm như thế là không được nha, mày làm vợ như vậy là không được nha, mày coi chừng tao đấy. Nhưng mà khi mà cãi nhau á, thì có khi nào cãi nhau lớn mà em cảm thấy là với một người mà cách mình 13 tuổi là suy nghĩ quá khác biệt nhau không? Dạ có chứ chị. Có một khoảng thời gian hai vợ chồng em kiểu bị kiểu không có cùng suy nghĩ á, mà kiểu xảy ra rất là nhiều vấn đề luôn. Nhưng mà kiểu cũng rất là may mắn để kiểu tại vì cái thời gian đó rất là kinh khủng đến mức mà kiểu có thể là kiểu cuộc sống hôn nhân hai vợ chồng không thể tiếp tục được nữa luôn á. Nhưng mà bởi vì là hai đứa đã ngồi lại nói chuyện với nhau rất là nhiều và cố gắng là sẽ kiểu cùng nhau vượt qua, thì bây giờ may mắn là vượt qua rồi và bây giờ hạnh phúc lắm, vượt qua là vui vẻ liền à. Dễ thương. Nhưng mà rồi ví dụ như là Hiếu sẽ có bị tại vì là Hiếu hơn em 13 tuổi á, thì đôi khi mà mình lớn hơn cái người vợ hoặc người chồng hoặc là người yêu của mình á, đôi khi mình sẽ hay bị nghĩ là cái ý kiến của mình là đúng, cái quan điểm của mình là đúng, Dạ đúng rồi. còn của người kia sẽ bị sai. Dạ, Thì Hiếu có bao giờ Hiếu cho em cảm giác đó không? dạ có chứ chị. Ý là tại vì thật ra là tại vì em còn bé, em bé hơn Hiếu 13 tuổi lận mà. Thì kiểu dạng là cái mặc định của trong đầu Hiếu á, đôi khi á, nó sẽ là kiểu dạng như nè, em còn quá nhỏ để em làm kiểu cái điều đó nó đúng ấy, nên thành ra là nhiều khi á trên phương diện Hiếu nhìn Hiếu chỉ nói là em kiểu em con nít quá, nên thành ra là Hiếu hay mặc định là em hay sai. Có đôi cả thì thật ra là cũng có sai thật, nhưng mà đôi khi thì cũng có sai thật, nhưng mà nhiều khi thì kiểu hai vợ chồng hay cự luận bởi vì là Hiếu luôn nghĩ là kiểu dạng mọi thứ em đều kiểu sai ý. Tại vì Hiếu lớn hơn đúng không? Tại vì Dạ 13 đúng rồi. tuổi là cách Thật ra gần là như là cả một nói sao ta, nói là một thế hệ thì cũng hơi xa, nhưng mà ý là cách 13 tuổi là một con giáp rồi. Hơn một là con giáp rồi. giống như là từ cái đoạn mà có internet hay không internet rồi phát triển mạng xã hội là cũng trong khoảng thời gian có chừng mấy năm chứ bao nhiêu, dưới 10 năm.
Cho nên là khoảng thời gian 13 năm là cũng wow, là cũng rất là nhiều ấy. Dạ đúng rồi, nó là khác biệt rất, ý là nó bị, kiểu, xa nhau quá ấy. Nên là đôi khi những cái quan điểm á, nó ý là ở quan điểm ở cái thời điểm của em và cái độ tuổi của em thì em nghĩ đó là đúng, nhưng mà ở một cái độ tuổi lớn hơn như chồng em á, thì chồng em sẽ cảm thấy là như vậy nó sẽ không phù hợp. Vậy Đó. hả? Ngày xưa chị cũng đã từng quen một anh, hơn chị 9 tuổi là nhiều nhất. Trước giờ chị, quen người lớn tuổi hơn chị nhiều nhất là 9 tuổi. Và lúc đó là mối tình đầu của chị ấy. Và chị cũng cảm thấy giống như em, đó chính là đây là cái người mà mình sẽ cưới và, gọi là, mình sẽ, sâu đậm dữ lắm, rồi, người này giống như, kiểu, có thể dạy dỗ được mình này nọ kia á. Nhưng mà sau một thời gian thì chị cảm thấy đó cái điều nó không phù hợp với chị nữa và chị cũng cảm thấy không được. Và chị tới bây giờ thì đó là chị với anh ấy cũng đã chia tay rồi và cũng đã rất là lâu rồi. Và bây giờ nếu mà được quay lại thì chị vẫn cảm thấy, 9 tuổi cũng là cái độ tuổi mà cũng cũng thú vị, bởi vì là người ta cho mình được, kiểu, người ta giống như, kiểu, một người anh á, một người anh người ta sẽ cho mình những cái lời khuyên hoặc là những cái, nói sao ta, những cái, đại khái nói thẳng luôn là những lời dạy á. Và mình cảm thấy là, hóa ra là đây là những cái điều mà mình chắc phải lâu lắm mình mới biết được, mà đây là mình đã có một người bên cạnh để người ta chỉ cho mình rồi. Thì chị cảm thấy là em rất may mắn là em gặp được Hiếu hơn em 13 tuổi, cho em được những cái điều mà giống như là em phải cần 13 năm em mới biết á, thì bây giờ Hiếu cho em biết trước rồi. Em đốt cháy được rất là nhiều thời gian để mà em có thể biết được nhiều điều hơn, đúng không? Để nhiều khi đi ra ngoài em cũng đỡ bỡ ngỡ hơn, Dạ đúng đúng không? rồi. Ờ, thường người ta không dám lấy chồng sớm là bởi vì người ta sợ ảnh hưởng sự nghiệp ấy. Dạ. Đó là trường hợp của chị. Thì em như thế nào? Em cảm thấy là em có bị, ảnh hưởng sự nghiệp hay là em cảm thấy em phải, gọi là, bỏ hết mọi thứ để mà ở nhà, gọi như là, đứng đằng sau Hiếu, support cho sự nghiệp của Hiếu hay là cái gì không? Dạ hông, thật ra là tại vì em yêu Hiếu vào cái thời điểm mà em chỉ có 16, 17 tuổi thôi, thì cái thời điểm đó em vẫn chưa có xác định được là cái công việc của mình nó là như thế nào ấy. Và đến khi mà em cưới Hiếu thì lúc đó em mới thực sự là kiếm được một cái, gọi là, cái đam mê mà để mình theo đuổi. Thì dạo gần đây em đã kiếm được đam mê của mình và em đang theo đuổi nó, thì rất là may mắn là, kiểu, chồng em vẫn luôn ở bên cạnh ủng hộ em và, kiểu, dạng là, chồng em, bảo là "Nếu mà em thích những cái gì là gì thì em hãy làm, anh sẽ không bao giờ mà, kiểu, cản trở những cái đam mê của em khi tuổi trẻ hết, và khi nào mà, nếu mà em cần anh giúp đỡ thì anh sẽ luôn ở đằng sau giúp đỡ em." Trời ơi, Đó, vậy thôi. hay vậy nhỉ? Chồng em không bao giờ, kiểu dạng, bắt em làm hay là, kiểu, bắt em từ bỏ hay như thế nào hết. Chồng em còn bảo em vầy nè, chồng em sẽ không, ý là, kiểu, nếu mà em đi làm á, lương em chỉ có 1-2 triệu một tháng cũng được, nhưng miễn là em phải đi làm, Ừ, chứ chồng em không đồng ý cái việc đó. hay nha. Hông, Ừm, chị đồng ý với Hiếu, thì đó. chị đồng ý với Semesis là kiếm được ít cũng được, nhưng phải Ừm, kiếm được và phải có niềm vui và phải có, gọi là, phải có một cái mục đích để mà mỗi ngày ngủ dậy và sống ấy. dạ, đúng rồi. Thì chị cũng thấy đó là điều đó cũng hay. Dạ, đúng OK. rồi, em cũng đồng ý với quan điểm đó. Thật ra là em cũng không phải là tiếp người, kiểu, thích ở nhà, Ừm, kiểu, không ấy. Em, kiểu, em là một người rất là thích, kiểu, cái trong cái khoảng thời gian mà em đi làm ấy, kiểu, cái thời gian mà em đi làm là em vui ơi là vui, lúc nào em cũng tươi cười hết trơn, mà em ở nhà là em khó chịu lắm, ừm. tính em xấu dữ vậy trời. Rồi cái hỏi câu này nó hơi nhạy cảm mà chị cũng cảm thấy là cái câu hỏi mà bản thân chị là một, cũng fan nữ quyền á, cho nên hỏi câu này chị cũng cảm thấy chị bị, phạm vào cái niềm tin của chị. Đó là chị sẽ hỏi em về chuyện con cái. Ừm. Em có bị, gọi là, áp lực hay là từ phía gia đình hay là áp lực từ bản thân em hay xã hội về cái chuyện con cái hông? Em, ý là, kiểu như em nói là, kiểu, trước đấy em yêu Hiếu thì lúc mà em mới cưới xong ấy, thì em rất là mong có em bé, Ừm, nhưng mà, kiểu, không không may mắn là không có kiểu, chưa có được ấy. Cái xong rồi, kiểu dạng là, bắt đầu em tìm được đam mê là em giờ này em rất là thích diễn xuất và em đang trong quá trình là, kiểu, trau dồi về nó. Thì, kiểu dạng là, em cũng sợ là, kiểu, khoảng thời gian vừa rồi á, thì em cũng sợ là nếu mà em có em bé thì em lại, kiểu, không tiếp tục được cái việc này mà em lại phải dừng lại một thời gian, thì em sợ sau này em đẻ xong em lại không làm được nữa. ừm, Đó, nhưng mà thời gian này thì, tự nhiên cuộc đời em thay đổi á, cái em thấy là em nên có con,
Em có con, tại vì thì em cũng thấy là chồng em cũng lớn tuổi sương sương rồi, cái em cũng thấy là em cũng hơi áy náy để chồng em đợi á, nên em nghĩ là thôi em đẻ cũng được. Tại vì bản thân em là tiếp người kiểu hướng về gia đình nhiều hơn là bản thân mình bên ngoài, nên là em thấy là đến lúc em cần có con rồi, em sắp có con rồi, em đang chuẩn bị đi lấy trứng. Em làm IVF hả? Dạ. Rồi, nhưng mà Hiếu có áp lực em về chuyện này không? Kiểu gián tiếp, chứ chị nghĩ chắc Hiếu thì chắc không có áp lực trực tiếp em đúng không? Không, chồng em không. Chỉ là em do em nghĩ cho chồng em và em cảm thấy là Thì nhiều khi nhìn thấy cũng buồn không, thật ra là tại vì Hiếu rất là thương con nít, kiểu bị đam mê luôn ấy. Cái xong mà em kiểu thấy kiểu lâu lâu kiểu mọi người gia đình hay đến hỏi là bao giờ đẻ, cái xong rồi Hiếu về cũng ngồi nói nhỏ với em là ba mẹ kêu đẻ rồi kìa. Cái xong thì chị vợ như đấy thôi, cũng không kiểu là em ơi em đẻ đi, thì không phải là kiểu người như vậy. Hiếu kiểu tôn trọng việc là nếu mà em muốn đẻ thì đẻ, không đẻ thì thôi. Kể cả việc em nói với Hiếu là kiểu dạng là em sợ là tại vì sức khỏe của em, nhiều khi ý là tại vì em cũng thấy là lâu ý mà hai vợ chồng vẫn không có con ấy, em cũng sợ là nằm tối cũng nằm, nó hỏi là nếu lỡ em vô sinh thì sao. Thì Hiếu mới nói là em hỏi em là nếu mà em vô sinh thì anh có đi lấy người khác không. Thì Hiếu mới nói với em là không, đi xin con nuôi. Đấy. Cái lúc mà Hiếu cầu hôn em á, em có bị bất ngờ không? Em bị kiểu Không có, chị lãng xẹt với chị. Ồ, Cái vậy khúc đó hả? em lãng xẹt rồi. Ý là chồng em đi mua nhẫn cầu hôn thì tự nhiên thôi mua nhẫn người ta đi ra ngoài người ta lấy đi, không chịu. Thích tự nhiên em đang ngồi make up trong phòng, cái tự nhiên bạn tới thì mở cửa cạch. Thì em biết là có người tới thôi, thì em lết kết em đi ra, chồng em đang xè tiền trả, đang xè tiền trả. Thì em mới mở cửa hello. Cái ý là hello người bạn mới tới, thì em thấy đang xè tiền, cái nhẫn đang cầm trên tay. Trời ơi. Cái xong rồi chồng em nhẹ nhàng cất nhẫn cất đi, xong rồi em đi vô trong nhà vệ sinh em rửa tay, nghe em mở cửa cái cạch đi ra, ta quỳ xuống nè, nè nhẫn đính hôn nè, xong hết Vậy thôi đó là em trả tiền nhẫn ngay cửa. Em thấy cái cảnh trả tiền ngay cửa. xong rồi là rồi em đi vô rửa tay là đưa cầu hôn em luôn á chị thấy nó không có một cái chút gì mà kiểu em kia em buồn lắm. Cái xong cái hôm mà em đi đám cưới, cái hôm mà em đi cái buổi tối của chị Phương, chị có nhớ lần đầu tiên em với chị gặp nhau không? Cái lúc mà anh Chí với chị Phương ngồi nói, anh có nên nói anh gì không? Hai người bạn của mình hả? Thì hai người đó ngồi nói chuyện với nhau ở trên thuyền, cái lúc mà ngồi nói hai người bạn của mình trên thuyền nói chia sẻ mọi người á, thì em có ngồi em nói với Hiếu là một câu là em ý là em rất là buồn khi kiểu dạng là nhìn thấy cái cảnh này. Tại vì kiểu dạng mình buồn về bản thân mình thôi, nhưng mà mình hạnh phúc cho người ta. Là kiểu dạng em thấy hai người kiểu nhìn hạnh phúc được cầu hôn như vậy, thì tại sao em cũng là phụ nữ, tại sao em không được nhận điều đấy. Thì em cảm thấy là chồng em bị áy náy về bản thân mình, là tại sao mình lại không cho vợ mình một cái cầu hôn đàng hoàng đó. Xong rồi, nhưng mà từ đó đến giờ là Hiếu đã làm cho em một cái cầu hôn đàng hoàng như em muốn chưa? Dạ không có chị. Chồng em không có ga lăng gì hết, không, ý là không có một cái gì đó lãng mạn á chị. Cái xong rồi cái kiểu dạng là bạn bè em ai cũng biết mà. Cái xong rồi đi chơi á, bạn bè bắt chồng em quỳ xuống cầu hôn mẹ ngược em trước mặt tất cả mọi người. Thì chồng em kiểu gì là nói là gì lấy anh nhà nha. Nói mà lắp bắp, trời ơi, nửa tiếng đồng hồ không nói được. Má em tức ơi là tức. Giận thiệt chứ. Trước khi quen Hiếu là em 16 17 tuổi đúng không? Thì lúc đó còn rất là nhỏ. Kiểu mới dậy thì luôn á, đang dậy thì luôn á. Và tới bây giờ thì em cảm thấy là em có khác biệt gì nhiều không? Trước khi mà em quen Hiếu á, thì em hơi ích kỷ. Em không biết nghĩ cho người khác và em không biết thông cảm cho người khác nha. Là em kiểu em bị hơi gọi là nóng tính như láu cá ấy. Nhưng mà cái xong kiểu khi mà em bước vô cuộc hôn nhân rồi, thì bài học lớn nhất mà cái mà em kiểu thay đổi sau bao nhiêu năm ấy, là em học được sự thông cảm và sự thấu hiểu. Và kiểu biết nghĩ cho người khác nhiều hơn. Cái đó là Hiếu dạy em hay sao? Hiếu đã chỉ cho em hay sao? Hiếu không chỉ em, nhưng em nhìn vào cách mà Hiếu đối xử với mọi người ấy. Và nó ý là với lại cái khoảng thời gian mà thông cảm và sự thấu hiểu á, là cái cuộc hôn nhân của hai tụi em ấy, nó dạy cho tụi em cái đó, tự động nó dạy cái đó.
chứ không cần phải ai nói nhau cả. Hay quá nhờ. Chị nghĩ là khi mà hai người mà thực sự là thuộc về nhau á thì bỗng dưng mọi thứ nó cứ hòa làm một kiểu gì á, đúng không em? Chị cảm giác như nãy giờ em kể về Hiếu và em thì cảm thấy là như là hai người như kiểu hai người bạn thân của một mối quan hệ này á. Kiểu hai người sinh ra dành cho nhau để mà gặp nhau và cảm thấy ở nhau là đủ rồi. Mình không cần có gì hơn, đúng không? Dạ. Em với Hay Hiếu quá ha. ở chung với nhau vui vẻ lắm. Ý là kiểu mọi người hay bảo á là kiểu khi quen ý thì thấy lúc nào cũng đẹp hết, mà cưới về thì kiểu thấy nó khác ấy, kiểu nhiều khi mình thấy được tính xấu của họ ấy. Nhưng mà em với Hiếu là từ sau 1 tháng quen nhau là trời ơi biết bao nhiêu tính xấu nó lộ ra, trời ơi. Cái cưới xong là bình thường luôn chị, cưới xong là Mình quen với cái đó luôn. em quen, ý là kiểu nó chỉ khác là tụi em kiểu công bố với lại mọi người á là kiểu tụi em đã kết hôn rồi thì đó là vợ chồng rồi, nhưng mà nó lại chẳng thay đổi một điều gì đó của tụi em cả, là kiểu bởi vì đã ở chung với nhau từ trước khi cưới nữa, nên thành ra là kiểu biết hết những cái tính xấu của nhau, dạ, đúng đúng không? rồi. Cho nên là sau khi cưới về không có bị bỡ ngỡ là ôi vì sao anh ngày xưa tuyệt vời như thế mà bây giờ anh lại như vậy, đúng không? Không, trời ơi, tụi em thể hiện những điều xấu nhất của nhau từ sau 1 tháng rồi chị ơi. Em có lời khuyên nào dành cho chị và cũng giống như là những cô gái trẻ chuẩn bị cưới chồng hay là suy nghĩ đến cái việc một ngày nào đó sẽ cưới chồng không? Không phải khó với cái chồng. Thôi không biết đâu nha, cái này em chịu quá. Trời ơi, thích lấy chồng thì lấy thôi chứ sao biết được. Sao em biết được Khúc Đại. Ý là đừng có mê trai quá, lấy chồng như em thôi. Em cũng là dạng mê trai lấy chồng. Nhưng mà em lấy đúng người nha. Trộm vía, trộm vía. Trộm vía là đúng Trộm người. vía là đúng người. Nhưng mà bây giờ đang hỏi thực tế là nếu mà bây giờ được quay lại á, là em có cưới ngay thời điểm đó không? Hay em sẽ cưới, hay em sẽ quen Hiếu một thời gian lâu hơn và em sẽ cưới sau đó? Không, em sẽ cưới vào thời điểm đó. Tại vì cái thời điểm đó em cưới á, thì không phải là tự dưng mà cưới. Ý là cái cảm giác mà đúng người nó sẽ là đúng người. Mà nó sẽ kiểu nó sẽ không thể hiện ra được bên ngoài. Mà đó là cái cảm giác mà kiểu dạng là, tại vì chồng em á nói với em đúng một câu vậy nè: khi mà anh gặp em á là anh biết em là đúng người, chỉ như đơn giản như vậy thôi. Mà kiểu bảo là kiểu khi ý là khi mà em bên cạnh một người á thì em cảm thấy là em bình yên á, thì em quyết định em sẽ ở bên cạnh người đó. Thì cũng bình Cái yên duyên cái thì số nó vô lấy nhau thực sự luôn á. Cái câu chuyện của em là thực sự là đúng cái câu đó luôn á. Tại vì một người đang không hề có cảm xúc yêu đương với phụ nữ nữa, và một người thì còn đang ở cái tuổi mà yêu đương gà bông, đúng không? Mà gặp nhau giống như kiểu đó, cả hai hòa là một. Hay nhờ, hay ấy. Em Ray nói chuyện với em thì cảm thấy là chị cũng ganh tị với những ai mà tìm được một cái tình yêu của đời mình sớm như vậy. Tại vì nó làm cho mình cảm thấy khỏe em à. Còn những người mà chưa tìm được á, họ cảm thấy ôi sao mệt quá, cứ như cứ gặp người này thì thế này, gặp người kia thì thế kia, rồi chứng kiến những cái cuộc hôn nhân hoặc là những cái cuộc chưa hôn nhân đâu nha, hai người quen nhau thôi cãi nhau, người ta nói sùm, chị cảm thấy rất là mệt. Và chị bị những cái cảm giác tiêu cực liên quan tới cái chuyện mà yêu đương cũng như là kết hôn. Nhưng mà hôm nay nói chuyện với em á, làm cho chị cảm thấy là wow, những người đó là những người bị tìm thấy sai người thôi. Còn khi mà mình thấy đúng người rồi thì mình sẽ cảm thấy là vui, và dù cho có cưới sớm hay cưới trễ gì nó cũng rất là xứng đáng khi mà mình cưới đúng người. Mà cưới đúng người á, cưới sớm sướng lắm chị, em nói thiệt. Sướng, siêu sướng luôn á. Gom lại là vẫn là khi mà đúng người thì là cưới sớm rất sướng đó, đúng không? Vui, ở chung như mấy người bạn vậy á chị. Vui lắm. Hay nhờ. Đó, giống như chị nói đó, như hai người bạn á. Em với chồng em liên thuyên suốt ngày à. Mà chồng em không có em là chồng em buồn lắm. Tại em nói nhiều á. Em nói chiều ngày nào em cũng chồng ơi, chồng béo ơi, chồng béo à. Em nói tùm lum trên trời. Mà nhiều khi mà chỉ có một mình em nói, chồng em ngồi nghe. Chồng em ngồi bấm game vậy nè. Sao? Nói tiếp đi. Nói tiếp đi. Đó. Tức là chồng em sẽ ngồi nghe em nói chuyện, mà không có em nói chuyện sẽ buồn. Không thấy em nói chuyện á là sẽ chủ động đi tìm em. Chị sẽ hỏi một câu vừa nông mà vừa sâu. Đó chính là em có đang hạnh phúc không? Hạnh phúc lắm, lấy chồng sớm đi mọi người ơi. Lấy chồng sớm.
Tức là tức là chị hôm nay chị nói chuyện với em á, chị cũng cảm thấy là cái quan trọng không phải là sớm hay muộn. Bởi vì đôi khi có những người cưới muộn, người ta nghĩ là người ta cưới muộn để người ta trải nghiệm, nhưng thực ra là tới khi cưới xong về thì cái người họ cưới cũng không phù hợp. Mà trong trường hợp của em cưới rất sớm, nhưng mà em cảm thấy đây là một cái người mà siêu phù hợp với em, làm gì cũng phù hợp, thì chị nghĩ chắc là mỗi thước đo của mỗi người sẽ khác nhau, đúng không? Em mình sẽ thấy là mình tìm được người chồng phù hợp là một niềm hạnh phúc. Thì cũng sẽ có những người khác cảm thấy là sự nghiệp là một hạnh phúc, và không ai có thể kiểu mang ra so sánh được là ai vui hơn ai đó. Và hôm nay em làm cho chị mở mang đầu óc, đó chính là không phải cứ cưới chồng về là bỏ cuộc chơi và bỏ sự nghiệp, mà vẫn có thể là nếu mà mình có một người ủng hộ mình bằng hết tất cả những gì họ có, và ủng hộ mình thực sự, yêu mình thực sự, thông cảm cho mình thực sự, thì là mình chả cần phải bỏ bất kỳ cuộc chơi nào. Nhiều khi mình còn được đi chơi nhiều hơn trong trường hợp của em, và mình còn có thể bắt đầu được một cái sự nghiệp rất là thành công nữa đó. Hôm nay nói chuyện với em là cho chị cảm thấy rất là nhiều điều mới mẻ. Đó, lý do của podcast 8 với Tâm là như vậy đó các bạn à. Được nghe những cái quan điểm khác nhau để mà mình cảm thấy wow, hóa ra là những cái gì trước giờ mình suy nghĩ nó cũng không hẳn là sai, mà cũng không hẳn là đúng, và cũng không hẳn là một cái lối suy nghĩ duy nhất, mà nó có rất là nhiều cái suy nghĩ khác nhau. Để nói về cái chuyện mà cưới chồng sớm hay muộn là một câu chuyện tùy duyên số. Nhưng mà Tâm cảm thấy được ngày hôm nay chính là gì? Khi mình tìm được một người phù hợp thì cái chuyện mà mình cưới chồng sớm hay muộn nó chỉ là thời gian thôi. Cái quan trọng là mình lựa chọn đúng người nè, và cái quan trọng là tối về mình với người đó ngủ ngon. Đúng không? Là một cái niềm hạnh phúc rồi. Tâm chúc các bạn sẽ luôn tìm được cho mình một câu trả lời về sự hạnh phúc của riêng mình. Cảm ơn Xoài nói rất là nhiều. Hôm nay thật sự nói chuyện với em chị rất bất ngờ, tại vì là em cho chị những cái góc nhìn mà nó rất là khác đó, và chị cảm thấy rất là thú vị. Cảm ơn em đã dành thời gian tới đây là nói chuyện với chị, dành thời gian nói chuyện với các bạn, với mọi người, và chia sẻ với mọi người rất là nhiều điều hay ha. Dạ. Còn bây giờ thì các bạn đừng quên bấm like podcast này, bấm subscribe kênh Ngọc Tâm Official, và bấm cái chuông để nhận thông báo khi mà Tâm ra podcast mới nha. Cảm ơn các bạn.